Nhỏ là mấy tuổi? Một tuổi. Một
tiếng hát rồi, thì để khóc tiếng hát gì. Vâng, chúng ta hy vọng là có những người người ta đã biết hát rồi, tình một thay tuổi đã biết hát rồi. Vâng, cảm ơn quý vị đã đến cùng chúng tôi trong chương trình Cùng Chung Cuối Tuần, thưởng thức và trải nghiệm.